Chuyện hẹn hò của Đàm Tùng Vận và Trung Hán Lương lại được bàn tán xôn xao trên mạng, có những cái tên chỉ cần xuất hiện cạnh nhau thôi cũng đủ khiến cả mạng xã hội rung chuyển, không cần bằng chứng xác thực, không cần lời xác nhận chính thức, chỉ một khoảnh khắc mơ hồ, một hình ảnh bị cắt góc, một câu nói vô tình bị diễn giải theo nhiều hướng, thế là đủ để dư luận cuộn lên như sóng lớn. Và lần này, hai cái tên khiến mạng xã hội bàn tán xôn xao suốt nhiều ngày liền chính là Đàm Tùng Vận và Trung Hán Lương. Mọi chuyện bắt đầu vào một buổi tối tưởng như bình thường. Một tài khoản mạng xã hội đăng tải bức ảnh chụp từ xa, một người đàn ông đội mũ, đeo khẩu trang, dáng cao gầy, bước ra từ thang máy của một khu chung cư cao cấp. Phía sau anh, cách vài bước chân, là một cô gái nhỏ nhắn, mặc áo khoác rộng, cúi đầu nghe điện thoại, chỉ có một dòng chú thích ngắn ngủi, có phải Đàm Tùng Vận và Trung Hán Lương không? Chỉ một câu hỏi, nhưng mạng xã hội thì không cần nhiều hơn thế. Trong vòng vài giờ, bức ảnh được chia sẻ hàng nghìn lần. Dân mạng bắt đầu so sánh dáng người, chiều cao, kiểu đi đứng. Người thì khẳng định, chắc chắn là họ, người khác lại nói, chỉ là trùng hợp. Nhưng càng tranh cãi, cái tên Đàm Tùng Vận Trung Hán Lương lại càng được nhắc đến nhiều hơn. Không phải ngẫu nhiên mà câu chuyện hẹn hò giữa hai người lại khiến dư luận quan tâm đến thế. Đàm Tùng Vận là nữ diễn viên luôn được yêu mến bởi hình ảnh trong sáng, gần gũi, không xì căng đan. Còn Trung Hán Lương, dù đã hoạt động nhiều năm, vẫn giữ được khí chất điềm đạm, chín chắn, được xem là hình mẫu lý tưởng trong lòng không ít khán giả. Khi hai hình tượng ấy đặt cạnh nhau, dân mạng lập tức bị kích thích trí tưởng tượng. Người ta bắt đầu nhớ lại những lần hai người từng hợp tác, những buổi phỏng vấn chung, những ánh mắt từng bị cho là không đơn thuần. Có người nói họ trông rất hợp, một người dịu dàng, một người trưởng thành. Có người phản đối đừng gán ghép bừa bãi, chỉ là đồng nghiệp thôi. Nhưng mạng xã hội vốn không phải nơi để sự im lặng tồn tại lâu. Chỉ trong một đêm, hàng loạt bài phân tích dài xuất hiện. Dân mạng bắt đầu đào lại quá khứ. Một lần Trung Hán Lương từng nói trong phỏng vấn rằng anh thích những cô gái có nụ cười ấm áp. Một lần Đàm Tùng Vận chia sẻ rằng cô cảm thấy an toàn khi làm việc với những người chín chắn, điềm đạm. Một buổi họp báo cũ, nơi ánh mắt của Trung Hán Lương dừng lại trên Đàm Tùng Vận lâu hơn bình thường vài giây, từng chi tiết nhỏ bị phóng đại, từng khoảnh khắc bị soi kỹ đến mức mất đi sự tự nhiên vốn có. Có người thậm chí còn dựng timeline chỉ ra rằng lịch trình của hai người có vài ngày trùng hợp ở cùng một thành phố. Và thế là, trong mắt nhiều người, tin đồn dần dần trở thành một câu chuyện có logic. Điều khiến tin đồn không hạ nhiệt chính là sự im lặng từ cả hai phía. Phòng làm việc của Đàm Tùng Vận không đưa ra bất kỳ tuyên bố nào. Trung Hán Lương cũng không giải thích, không phủ nhận, không đính chính. Với mạng xã hội, im lặng hiếm khi được hiểu là bình thường. Im lặng thường bị diễn giải thành có điều gì đó không thể nói ra. Hashtag liên quan nhanh chóng leo top tìm kiếm. Người ủng hộ thì cho rằng nếu là thật, họ xứng đáng được chúc phúc. Người phản đối lại lo lắng rằng tin đồn sẽ ảnh hưởng đến hình ảnh và sự nghiệp của cả hai. Trong khi đó, hai nhân vật chính vẫn tiếp tục công việc của mình, xuất hiện trước công chúng với vẻ điềm tĩnh, chuyên nghiệp như chưa hề có cơn bão nào đang xoáy ngoài kia. Giữa lúc tranh cãi đạt đỉnh, một bài viết dài xuất hiện, đặt ra câu hỏi khác: tại sao cứ hai người nổi tiếng xuất hiện gần nhau là phải gắn với chuyện hẹn hò? Bài viết ấy khiến không ít người chững lại. Quả thật, trong thế giới giải trí, ranh giới giữa đời tư và công việc rất mong manh. Một bữa ăn chung có thể chỉ là họp công việc, một lần gặp mặt riêng có thể chỉ là bàn kịch bản. Nhưng khi đặt dưới ánh nhìn của hàng triệu người, mọi hành động đều dễ bị hiểu theo hướng lãng mạn. Có lẽ, điều khiến dân mạng bàn tán không hẳn là chuyện họ có hẹn hò hay không, mà là sự tò mò cố hữu với đời sống tình cảm của người nổi tiếng. Và rồi, một câu hỏi khác xuất hiện: nếu Đàm Tùng Vận và Trung Hán Lương thực sự có tình cảm thì điều đó có gì sai? Họ đều là người trưởng thành, họ có quyền lựa chọn người mình muốn ở bên, họ có quyền giữ riêng tư những điều không muốn chia sẻ. Nhiều người bắt đầu chuyển từ tò mò sang suy nghĩ thấu đáo hơn. Họ nhận ra rằng, dù tin đồn đúng hay sai, điều quan trọng nhất vẫn là sự tôn trọng dành cho người trong cuộc. Sau vài ngày bùng nổ, mạng xã hội dần xuất hiện những chủ đề mới. Tin đồn về Đàm Tùng Vận và Trung Hán Lương không còn chiếm trọn trang đầu, nhưng dư âm thì vẫn ở lại. Thỉnh thoảng, lại có người nhắc đến, lại có người bàn luận. Nhưng khác với ban đầu, giọng điệu đã dịu hơn, không còn quá nhiều phán xét gay gắt. Thay vào đó là sự tò mò vừa phải, xen lẫn chúc phúc hoặc mong muốn mọi thứ sớm được làm rõ. Chuyện hẹn hò của Đàm Tùng Vận và Trung Hán Lương dù là thật hay chỉ là lời đồn đã cho thấy một điều rất rõ. Trong thời đại mạng xã hội, một câu chuyện có thể được thêu dệt, phóng đại và lan truyền nhanh hơn cả chính sự thật. Có những mối quan hệ tồn tại thật sự nhưng bị nghi ngờ. Có những mối quan hệ không tồn tại nhưng lại được tin là có. Và giữa vòng xoáy ấy, người nổi tiếng đôi khi chỉ có thể chọn cách im lặng để thời gian tự trả lời thay họ. Có lẽ, điều tốt nhất mà người ngoài có thể làm không phải là suy đoán hay áp đặt mà là giữ lại một chút khoảng trống cho sự riêng tư của người khác. Bởi sau tất cả, dù là Đàm Tùng Vận hay Trung Hán Lương, họ cũng chỉ là những con người đang sống cuộc đời của chính mình, dưới ánh đèn và cả trong những góc tối mà không phải ai cũng nên bước vào.
Người ta vẫn thường nói, tin đồn trong giới giải trí không bao giờ chết, nó chỉ tạm ngủ yên để chờ một cái cớ khác bùng lên. Và với câu chuyện giữa Đàm Tùng Vận và Trung Hán Lương, cái cớ ấy đến nhanh hơn tất cả dự đoán. Chỉ một tuần sau khi làn sóng bàn tán vừa lắng xuống, một blogger giải trí lớn bất ngờ đăng tải một bài viết dài, khẳng định rằng nguồn tin thân cận tiết lộ hai người vẫn giữ liên lạc riêng tư, thậm chí còn rất quan tâm đến nhau. Bài viết không đưa ra bằng chứng cụ thể, nhưng giọng văn chắc nịch, đầy ẩn ý. Chỉ trong vài giờ, mạng xã hội lại dậy sóng. Lại nữa rồi, chuyện này đúng là chưa có hồi kết, nếu không có gì, sao cứ bị nhắc tên hoài vậy? Cái tên Đàm Tùng Vận Trung Hán Lương một lần nữa leo lên top tìm kiếm, như thể đã trở thành một chủ đề không thể thoát ra khỏi trí tò mò của công chúng. Lần này, phản ứng của fan rõ ràng hơn, gay gắt hơn. Những người ủng hộ thì cho rằng cả hai đều độc thân, trưởng thành, hoàn toàn có quyền yêu đương. Họ viết những dòng bình luận đầy thiện cảm, nếu thật sự có tình cảm, mong hai người hạnh phúc. Trung Hán Lương đủ chín chắn để bảo vệ Tùng Vận xứng đáng với một người trưởng thành như vậy. Ngược lại, không ít fan lại tỏ ra lo lắng, họ sợ rằng tin đồn kéo dài sẽ ảnh hưởng đến hình ảnh trong sạch mà Đàm Tùng Vận xây dựng suốt nhiều năm. Có người còn bày tỏ sự bất an, cô ấy không nên bị cuốn vào những câu chuyện mập mờ thế này, chỉ mong mọi thứ sớm được làm rõ. Dù đúng hay sai, hai luồng ý kiến đối đầu nhau không khoan nhượng, nhưng dù đứng ở phía nào, tất cả đều có chung một điểm, ai cũng đang rất quan tâm. Trong khi mạng xã hội náo loạn, Đàm Tùng Vận vẫn xuất hiện trong một buổi họp báo phi mới. Cô mặc váy nhạt màu, gương mặt trang điểm nhẹ, nụ cười quen thuộc vẫn nở trên môi. Nhưng những ai tinh ý đều nhận ra, ánh mắt cô có chút mệt mỏi. Một phóng viên không kìm được tò mò, đã đặt câu hỏi vòng vo. Gần đây chị liên tục trở thành tâm điểm chú ý của dư luận. Chị cảm thấy thế nào? Đàm Tùng Vận im lặng vài giây, rồi trả lời rất khéo. Tôi nghĩ mỗi người đều có cuộc sống riêng. Điều quan trọng nhất với tôi vẫn là làm tốt công việc của mình. Không thừa nhận, không phủ nhận, chỉ là một câu trả lời đủ để giữ khoảng cách. Ở một nơi khác, Trung Hán Lương cũng xuất hiện trước truyền thông. Anh vẫn điềm đạm như mọi khi, giọng nói trầm ổn, ánh mắt bình thản. Khi được hỏi về những tin đồn gần đây, anh chỉ cười nhẹ. Tin đồn thì lúc nào cũng có, tôi quen rồi. Câu nói ấy, ngắn gọn nhưng khiến người nghe khó đoán. Là thật sự không để tâm, hay đã quá mệt mỏi để giải thích. Giữa vô số bài phân tích, một bài viết dài khác bất ngờ được chia sẻ mạnh mẽ. Tác giả không đứng về phía tin đồn, cũng không cố gắng bác bỏ, mà đặt ra một câu hỏi khiến nhiều người phải suy nghĩ. Chúng ta bàn tán vì quan tâm, hay vì đã quen với việc soi mói đời tư người khác? Bài viết nhắc lại rằng cả Đàm Tùng Vận lẫn Trung Hán Lương đều là những nghệ sĩ nghiêm túc, ít si căng đan, luôn giữ hình ảnh chỉn chu. Việc họ liên tục bị gán ghép, dù chưa có bằng chứng rõ ràng, phần nào phản ánh sự khát khao của công chúng đối với những câu chuyện tình cảm hơn là sự thật. Dần dần, giọng điệu trên mạng thay đổi, không còn quá nhiều suy đoán gay gắt, thay vào đó là những lời nhắc nhở nhau, hãy để họ yên. Thời gian trôi đi, những chủ đề mới xuất hiện, những gương mặt mới chiếm sóng truyền thông. Tin đồn về Đàm Tùng Vận và Trung Hán Lương không còn đứng top mỗi ngày, nhưng mỗi khi một trong hai người có động thái mới, câu chuyện cũ lại được nhắc đến như một thói quen. Có người vẫn tin rằng giữa họ từng có điều gì đó rất đặc biệt. Có người tin rằng tất cả chỉ là sự trùng hợp bị phóng đại. Sự thật thế nào, có lẽ chỉ hai người trong cuộc mới biết. Cuối cùng, điều khiến câu chuyện này tồn tại lâu đến vậy không phải là vì nó có đáp án rõ ràng, mà vì nó chạm đến tâm lý chung của công chúng, tò mò về tình yêu, về những mối quan hệ phía sau ánh hào quang. Chuyện hẹn hò của Đàm Tùng Vận và Trung Hán Lương, dù có thật hay không, đã trở thành một ví dụ điển hình cho cách mà mạng xã hội tạo nên và nuôi dưỡng tin đồn. Nó cho thấy ranh giới mong manh giữa quan tâm và xâm phạm, giữa yêu mến và áp đặt. Có lẽ, một ngày nào đó, khi cả hai chủ động lên tiếng hoặc không bao giờ lên tiếng, câu chuyện này sẽ tự khép lại, nhưng cho đến lúc ấy, điều tốt nhất mà người ngoài có thể làm là giữ lại cho họ một khoảng riêng, để họ được sống đúng với cuộc đời của mình, không phải dưới áp lực của những lời đồn đoán vô hình. Bởi sau tất cả, họ không chỉ là nhân vật trong tin đồn, họ là con người, và con người thì xứng đáng được tôn trọng.